luôn, chào anh em nha. Làm kèo về Chicken Mobile nè anh em. Chào mừng anh em quay lại với kênh Chicken Mobile. Và hôm nay chúng ta sẽ quay lại với chuỗi series hỏi nhẫn dạ. Ok cho anh em. Và chúng ta tiếp tục về ạc bé hổ của ta, một trong những ạc của anh hổ con nha các bạn. Ok cho anh em. Và ok hôm nay mình sẽ cập nhật quà Xcode cho anh em nha. Đã được Xcode xin chào nhận giả và viết 18 của WZ nha các bạn. Ok cho anh em. Và ké được 50 tới quả 50 lượt chứ một đặc biệt, quá là ngon luôn anh em à. Ok, quá ngon nha anh em. Nhận về mà thôi, rồi ban ngày em cương đó anh em đùa hả? Ban ngày Rio đó đùa hả? Ok cho anh em quay video thôi anh em ạ. Ủa gì quay tướng thôi anh em ạ. Bây giờ theo mình ấy là mình sẽ tiếp tục chiêu hiệu quả anh em ạ. Chiêu hiệu quả. Ui giời ơi Raya. Nazi anh em mà Hyuga Nazi. Trời ơi lực đỏ đã ra được con Jiraiya rồi các bạn. Jiraiya dạng thường thì mình không cần. Thổ qua quay bên hệ thổ một cái kiếm thì mình ngủ nữa nè. Mình chưa ra ngủ nữa nè mà. Kakashi nè anh em. Ra làm hai Kakashi. Ủa khoan bên thầy Kakashi là hệ lôi đi. Ok cho anh em. Hãy nhận quà. Sai ấy nhận từ đến chút thì nhận quà Water là như là Jiraiya đây mà. Jiraiya nè. Tiếng Nga Syria thì mình theo mình đánh giá là một trong những con tướng phản đồ khá ok nha, nhưng mà mình thì rất ghét con tướng Syria đó, mình chẳng chơi. Tiếp chiều hệ quả nào anh em à. Trời ơi Vito không ra luôn hả? Trời mấy fan ơi, mấy fan ơi nó dịu vậy anh em à. Ok luôn, quay tiếp một lượt nữa thôi anh em à. Lượt này mà ra Vito thì giải nè. Trời ơi mà không ra Vito rồi anh em. Ok cho anh em, và đó là video có chưa hết trong nhảy có thôi đâu mà chúng ta cập nhật sự kiện tuần mới cực kỳ hấp dẫn. Liệu có hấp dẫn gì không đây? Giờ 1900 Shuriken đấy anh em, đùa hả? Đùa gì tầm này, thật đấy, đùa gì? Cửa hàng nhẫn hồn đây rồi, cửa hàng nhẫn hồn anh em. Để mình coi được con gì để mình nhận về. Chứ mình không lấy cái này đâu anh em, chưa tới 20 nữa. Ui giời, ngoại luôn rồi 20 luôn ha, lụm cái này đi anh em. Chứ giờ rảnh quá biết làm gì vậy thôi. Ok lụm cái này luôn anh em. Chứ để cái tài nguyên này làm gì anh em? Để cái nhẫn hồ mà làm gì? Cửa hàng Shuriken nè anh em. Cái cửa hàng này là mình nói thiệt với anh em luôn á, là lần trước mình gần tích được cái mã Nam Dương này nè. Theo mình làm chọn thầy gác môn á anh em, thầy gác môn á. Tích gần được mát nảnh luôn đó anh em, đùa hả? Cái này rất là tích rất là dễ nha anh em. Anh em cứ việc quay tướng mà thôi là nó đủ tích cho anh em rồi, rất là dễ. Hyuga Neji Choji giờ để coi luyện ninja đặc biệt được con Shiraya này anh em, đùa gì tầm này quá trời Shiraya luôn anh em. Mốt chắc mình lụm anh Shiraya một rồi chơi luôn á anh em. Giờ mà mình nghĩ là chơi Shiraya là mình không mất bỏ cái gì hết đó, nên mình tốt nhất khỏi đem Shiraya theo. Vậy à, ca ui trời ơi Tobi nè anh em, đùa tầm này. Tobi nè anh em, đùa tầm này. Anh em đùa được không? Tobi đó. Ủa Tobi cũng được trong nhà hả anh em? Mình cũng không gọi gành vậy mấy cái đó nữa. Trời ơi Tobi, để coi Tobi mình lên được nhiêu rồi. À 2 con Tobi luôn nè anh em, đùa. Trêu đùa nói treo hay nói khi nghe tình cảm đi về nơi xuân xa, lần vượt quá tâm tư đâu thương phá tình bị trùng lòng như xuân xa. Thôi đi, mình không hát câu anh em nói là mình hát dở rồi, hát làm mau à. Mình có nói mình hát hay đâu anh em ơi, anh em bắt bẻ mình đâu có nói mình hát hay. Rồi để mình ăn con Kobe có gì vào mới chơi luôn. Mình nói chơi vậy chứ mình không biết bỏ cái gì ra đâu. Để bỏ Vito bên này, Vito phế lắm. Giờ hiếu phôi rồi anh em, hiếu phôi vàng này phải. Hiếu vàng trời hiếu gì cũng hiếu vàng. Đứng đầu thế nhờ anh em. Đây có anh sặc à, có Uchiha Sasuke anh em. Như một phút của Uchiha Sasuke.
Giờ mình đủ Syria là 10 sao đấy. Mình để sao đi nè. Cái phần Syria đấy mình để sao đi nè. Nhẫn hồn rồi các kiểu cũng ở đây khá nhiều nha. Shuriken nè. Truy nã để coi truy nã ai nè. Có truy nã con Obito nè. Rồi con Jigaya dạng thường rồi Anna. Anna ngáo. Anna với lại Danjokage anh Lục. Đại hột với Shisui với QLB với Raga Kage anh ngủ với lại Tsunade với Mewtwo với Kisuma rồi anh em. Wow, cũng khá ok phết. Ok phết đồ gì. Ui giời ơi, đời đùa phết anh em ạ. Ở đây vàng mình không thiếu nữa anh em. Mở mấy gương 72 giờ này ra quá trời mà ba mấy mờ không á. Đùi thì không vui, Ôi giời ơi, tám mấy mảnh này đùa gì. Mấy game này mình nói thiệt với anh em hay đùa mình lắm anh em ạ. Game này chơi hay đùa mình lắm. Ui giời ơi. Đây là tiên nhân anh em, con tiên nhân anh em. Đó. Anh em like ủng hộ nha. Trong một video mà mình đã lên được 20 mấy người đăng ký luôn á anh em. Một con số mình chưa thấy được. Wow, xung quanh siêu cấp nhưng mình rất là nhiều luôn nha anh em. Đùa nhưng mình hơn 200 luôn rồi. Em coi cái xung quanh siêu cấp mình được nhiêu rồi. Biêu hết nhờ, bộn hết nhờ. Hẹn anh em tới lúc quay xong nha anh em. Quá nhiều hẹn anh em. Ok nha anh em, nãy giờ bộn cũng được 15 phút á. Quay á. Rồi, bò móc nè. Chắc mình nghĩ là bộ bọn cùng cho một đặc biệt đó nè. 7 cuộn rồi chưa tính là ở trong kia nữa nè. Nhiều full luôn nha. Thắt ở vòng quay này đặc biệt anh em. Lâu mình ra thấy vòng quay xung quay đặc biệt. Wow, giờ thêm 20 lượt nữa được âm dương nè. Để mình đi kiếm hả. Ôi, đặc biệt mấy xung quay cao cấp không bán đây hay gì á. Nhưng mà mở hộp bên đây hình như bán nè. Có nè. Đại Ninja có bán không? Bây giờ kiếm 20 cái này rất khó nha anh em. Bị khó luôn á. Ôi giời ơi, có kim cương mà chẳng biết kiếm mấy cái xung quay đặc biệt đâu luôn á nè. Có một phút 18 mà mình phút 3 mình chưa bao giờ mong tới phút 10 luôn. Đây, 6 mấy cuộn này là cái cuộn này là cái lúc mà mình đi quay trong đặc biệt cái ra khá nhiều cuộn này với cái này cơ nè. Thì mở hệ thủy trước nè. Chosro ra. Rồi ơi, Sangitsu. Ui giời, Conan được cái nè, Conan cần đấy. Mở đại đi nè. Kêu là big base. Sạc. Cuối cùng con này mình mong là Obito dữ lắm nè. Trời ơi, Yugito cũng là tô nhưng nó là lắm. Ui giời. Này ra được cái gì 500 Rio là không nhất. Ui giời ơi, 2000 Rio. Ghê thế. Đã thế. Alamolobo đá thế. Sao mà đá thế. Wow, anh ngủ à. Sạc ở đâu đây nữa đây. Sạc rồi anh ngủ với tùm lum hết trời. Chết rồi, sạc anh ngủ luôn. Đây. Lấy cho gì dạng anh bung đi. Yugito, Senjutsu, Marine. Mặt xẻ quá à. Vậy để mình hiến tế cái này. Và thôi, sẽ là video này xin kết thúc ở đây thôi. Là video này hay, hãy like, subscribe và subscribe nha. Bây giờ thì bye bye nè, bye.